Hello, xin chào cả nhà. Nay Phượng lại có cơ hội đưa mọi người đi Đồng Nai đến thăm một cái nhà máy được cho là xịn sò mà lớn nhất thế giới của tập đoàn Bosch ở lĩnh vực sản xuất CVT Push Belt. Nó gọi là dây đai truyền lực đó mọi người. Nhà máy Bosch Powertrain Solutions tại Đồng Nai chuyên sản xuất dây đai truyền lực biến đổi liên tục. Nó gọi tiếng Anh là CVT Push Belt. Nguyên bản đó là Continuously Variable Transmission Push Belt. Thì năm 2008, nhà máy này nó đã bắt đầu đi vào sản xuất. Mỗi năm cho ra đời trên 1 triệu sản phẩm mọi người. Hiện nay á, trên toàn thế giới thì Bosch có 3 nhà máy sản xuất ra cái sản phẩm dây đai này. 3 cái nhà máy này được đặt ở Hà Lan nè, Việt Nam nè và Mexico. Trong đó thì nhà máy tại Việt Nam là cái nhà máy sản xuất dây đai CVT lớn nhất của Bosch trên toàn cầu. Có tổng diện tích bao gồm cả khuôn viên luôn đó là 16 hecta. Còn riêng nhà xưởng đó thì là 6,8 hecta. Số lượng nhân viên làm việc tại đây là khoảng 2.000 người. Nhà máy được đặt tại khu công nghiệp Long Thành, tỉnh Đồng Nai, cách Sài Gòn khoảng 40 cây, tương đương với 60 phút lái xe nha mọi người. Theo như Phượng tìm hiểu đó thì cái dây đai này được dùng trong hộp số của ô tô. Nó được Bosch sản xuất tại Việt Nam để mà xuất khẩu đi toàn thế giới, phục vụ cho ngành công nghiệp ô tô mọi người. Để kể qua một chút về Bosch. Bosch đã tham gia vào thị trường Việt Nam từ những năm 90. Trước tiên là bằng một văn phòng đại diện ở Sài Gòn. Sau đó thì từ năm 2007, Bosch đã mở rộng hoạt động ở Việt Nam với thêm 2 chi nhánh nữa ở Hà Nội và Đà Nẵng. Rồi sau đó thì lại có cái nhà máy hệ thống truyền động ở tỉnh Đồng Nai, chuyên sản xuất dây đai truyền lực biến đổi liên tục CVT Push Belt dùng trong xe hơi. Cho đến nay thì tại Việt Nam, Bosch đang hoạt động ở 6 địa điểm với tổng doanh thu 192 triệu euro ở cái năm gần đây nhất là năm 2021, cùng với trên 5.000 nhân viên. Và Bosch hoạt động sản xuất kinh doanh ở 4 lĩnh vực: giải pháp di chuyển, công nghệ trong công nghiệp, hàng tiêu dùng. Hàng tiêu dùng thì mình thấy nhiều lắm, đó là dụng cụ điện cầm tay Bosch nè, rất là nổi tiếng, người Việt Nam hầu như dân kỹ thuật ai mà không biết. Rồi Bosch nó còn có cái máy phun xịt rửa áp lực cao dùng để vệ sinh xe hơi nè, hồ bơi nè, sân vườn cũng khá là nổi tiếng. Rồi Bosch có máy giặt nè, máy rửa chén nè, tủ lạnh nè, bếp nè. Những cái thiết bị bếp của Bosch ở Việt Nam khá là danh tiếng mọi người. Hầu như là những cái người sành điệu thì ai cũng đều biết cái thương hiệu Bosch lĩnh vực này. Rồi ở cái lĩnh vực thứ tư đó là công nghệ năng lượng và xây dựng.
Tới rồi mọi người ơi, tới Bosch rồi. Mọi người ơi, như vậy là nhà máy sản xuất dây đai truyền lực này của Bosch tại Việt Nam đã có 15 năm tuổi đời rồi mọi người. Trong lúc tham quan thì mình thấy bên ngoài lẫn bên trong nhà máy đều có vẻ như là khá mới và rất là sạch sẽ mọi người. Bên trong khu vực làm việc thì ngăn nắp lắm mọi người ơi. Nhân viên ở đây thì thân thiện, lễ phép. Thậm chí mình còn cảm thấy là họ lễ phép hơi quá luôn á mọi người. Nhưng mà đó là điều tích cực đáng khen ngợi nha. Mình không biết diễn tả sao nữa. Trên gương mặt họ không có lộ vẻ căng thẳng, nhưng mà rõ ràng là nhân viên làm việc ở đây rất là nghiêm túc. Từ những anh bảo vệ luôn đó mọi người. Thái độ làm việc của họ nhìn khá là khẩn trương, nghiêm túc luôn. Một điều nữa gây chú ý là những cái bạn nhân viên Việt Nam á, làm việc ở đây thì mình nhận thấy là tuổi đời của họ khá là trẻ. Mình nói cái điều này là để cho những cái bạn trẻ Việt Nam yên tâm và có hy vọng là mình sẽ tìm được một cái môi trường làm việc có tương lai nha các bạn. Sau khi mà đi tham quan khu vực sản xuất của nhà máy xong thì mình tiếp tục lên xe để di chuyển qua một nơi khác, cách đó khoảng chừng 15 phút lái xe nha mọi người. Đây là trung tâm đào tạo huấn luyện của Bosch, họ gọi tắt là TGA. Học viên ở đây toàn là mấy bạn trẻ không à, cỡ độ tuổi mười mấy đôi mươi à, trẻ lắm mọi người. Tuy trẻ nhưng mà những cái bạn này mình thấy là ăn nói chững chạc đâu ra đó à nha. Tiếng Anh nói cũng khá nữa. Đặc biệt là có học viên nữ nha mọi người. Thậm chí mình thấy số lượng nữ còn nhiều hơn nam nữa. Hay cũng có thể là do trùng hợp nữa nha, vì mình có thể đến đây vào đúng cái buổi mà có nhiều học viên nữ hơn nữa. Sau đó thì mình có thắc mắc thì đã được trả lời là ở Bosch người ta quan tâm tới cái vấn đề bình đẳng giới, do đó thì nữ được đặc biệt tạo cơ hội để theo học và theo đuổi nghề nghiệp. Cái này cũng hay ha mọi người. Mọi người ơi, trong khuôn viên nhà máy đó, phía tay trái còn có hẳn một cái trạm cứu hỏa tại chỗ rất là xịn sò nha mọi người, với 1 tới 2 em cứu hỏa dạng mini. Có lẽ là cái loại nhỏ hơn những cái em cứu hỏa mà mọi người thường thấy nó chạy trong thành phố á. Một điều rất là hay, đáng nói mà mình rút ra sau cái chuyến tham quan nhà máy là hầu như các bạn nhân viên làm việc trong nhà máy lẫn các bạn đang học tại trường đào tạo đều nắm rõ và coi trọng cái nguyên tắc an toàn trước khi bắt đầu và trong khi thao tác mọi người à. Cụ thể đó
là trong cái buổi tham quan hôm đó thì mình đã được nghe lặp đi lặp lại cái điều này cả chục lần luôn, kiểu như là nó đã ăn sâu vào đầu các bạn ấy rồi đó. Cứ mở miệng nói gì đó là tự động nó phọt ra theo thôi à. Phượng thấy cái này hay quá luôn mọi người ơi. Vì cuối cùng ha, dù có mưu sinh bằng cái nghề nghiệp gì đi nữa thì mong muốn lớn nhất của chúng ta thực sự nói cho cùng nó cũng là được sống nè, nhưng mà sống với một cơ thể lành lặn, phải không mọi người? Lúc đi vào khu vực nhà máy thì mỗi người trong đoàn được phát một cái đôi giày sạch. Đi vào thì Phượng thấy khá là nặng. Hỏi ra đó thì mình mới biết là nó cũng không có cái tính năng gì đặc biệt hơn ngoài cái việc là giữ vệ sinh cho cái khu vực nhà máy. Ở bên trong khu vực sản xuất đó mọi người, ở dưới sàn đó thì người ta sơn kẻ màu, phân chia khu vực rất là rõ ràng luôn. Khu vực nào mình được phép đi vào, khu vực nào thì hạn chế, khu vực nào thì không. Ở những nơi mà có đặt thiết bị nguy cơ cao đó thì những cái nơi đó đều được che chắn, rào bọc rất là kỹ lưỡng và có ký hiệu cảnh báo, màu sắc cảnh báo rõ ràng lắm mọi người ơi. Theo Phượng tìm hiểu thì Bosch hiện nay nằm trong nhóm những nhà đầu tư Đức lớn nhất tại Việt Nam nha mọi người. Tính tới nay thì tập đoàn này họ đã rót trên 300 triệu euro đầu tư vào Việt Nam. Theo giới chuyên gia nhìn nhận thì nói chung những dự án có vốn đầu tư từ Đức tập trung vào những cái lĩnh vực có hàm lượng trí thức và công nghệ cao. Tuy nhiên thì nguồn vốn so với những quốc gia khác là không có lớn lắm mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của cô Ba Phượng Sài Gòn. Rất mong mọi người sẽ like và subscribe kênh của Phượng để cho kênh này được phát triển mạnh hơn nữa nha mọi người.